Xin chào mọi người, lại là mình Lâm đây. Thì tuần tới này trường mình sẽ có một tuần Education Free Week do là King's Day Holiday. Nên là mình đã quyết định đặt vé máy bay để bay sang Mỹ gặp lại các bạn yêu quý hồi đại học của mình. Mình đã chuẩn bị cho chuyến đi này từ cũng được một thời gian và mình rất háo hức để được gặp lại các bạn và đi chơi nước Mỹ, đi những nơi mình chưa từng đến. Cũng gần 3 năm rồi mình chưa quay lại nên là yeah, I'm just really excited for this trip. Wow, sau hơn 5 tiếng thì cuối cùng mình đã đến sân bay Frankfurt và bây giờ là 11 giờ 50 phút. Mình đang đi bộ đến Terminal 2, Terminal 1. Đây là nơi chuyến bay của mình sẽ khởi hành vào ngày mai. Chuyến bay của mình 8 giờ 20 ngày mai từ Chicago O'Hare. Mình vừa đi vừa lấy vé xong rồi đi qua cửa kiểm tra an ninh. Mình thấy là nhân viên quầy check-in thấy mình là người châu Á, mình đoán vậy nên là họ hỏi mình cũng khá nhiều như là đi sang Mỹ làm gì, ở những đâu, và họ bắt mình show vaccine passport của mình ra. Cũng may là mình đã chuẩn bị đủ nên là mình đã lấy được vé và qua cửa an ninh không vấn đề. Bây giờ thì mình đang ngồi chờ ở cửa lên máy bay thôi. Yeah. Và chuyến bay của mình sẽ khởi hành trong khoảng 1 tiếng rưỡi nữa. Hẹn gặp lại các bạn nha. Hôm nay mình sẽ bay từ Frankfurt tới Chicago trên chiếc máy bay Boeing 787 của hãng United. Thời gian bay dự tính sẽ là khoảng 9 giờ. Mình đặt vé chuyến này giá vé khoảng 480 euro khứ hồi, cũng khá là phải chăng nên mình đã quyết định bay chuyến này. Sau hơn 9 tiếng bay thì mình đã tới sân bay Chicago O'Hare. Bây giờ mình đang đi vào nơi nhập cảnh, nơi mà họ sẽ hỏi giấy tờ và mục đích của mình với chuyến đi này là gì. Vừa hạ cánh xuống sân bay Chicago International Airport và bây giờ mình đang chờ tàu để đi về trung tâm thành phố. Mình đang đi bộ ở công viên Millennium Park. Ở đây vào khoảng cuối tháng 4, đầu tháng 5. Hoa tulip nở rất là rộ luôn. Không hiểu là ở Chicago họ có nhập hoa tulip từ Hà Lan hay không, nhưng mà mình thấy rất là đẹp. Chiếc view là rất là postcard material. Cũng không thể bỏ qua một biểu tượng của thành phố khi đến thăm công viên Millennium. Đó chính là The Bean, hay còn gọi là Cloud Gate. Mình đang đi bộ trên Chicago River Walk, là một quãng đường dài khoảng 2 km cho người đi bộ và người đi xe đạp, nằm ở phía nam của mặt sông Chicago. Ở nơi đây, vào thế kỷ thứ 19, chính quyền thành phố đã cho phép đảo ngược dòng chảy của dòng sông để cải thiện hệ thống cấp thoát nước của thành phố. Ở Chicago River Walk thì chia ra làm những section nhỏ. Có section thì tập trung những nhà hàng, quán bar,
Còn section thì tập trung những chiếc thuyền kayak và cano của người dân. Section mà mình đang đi bộ ở đây tên là The Jetty. Nó cung cấp thông tin về thủy quan của dòng sông, và nó là một chỗ rất lý tưởng để câu cá và nhận biết những loài cây phổ biến ở khu vực này. Và một chiếc view rất đẹp khi mình đang đi bộ ở trên Chicago Riverwalk. Mình có thể ngắm được những tòa nhà cao tầng là biểu tượng của thành phố, chẳng hạn như khách sạn của ông Trump hay là cửa hàng Apple Store. Mình đang ở khu Navy Pier, nằm ở hồ Michigan, là một trong những địa điểm nổi tiếng ở Chicago. Ở đây vào mùa hè có rất nhiều hoạt động vui chơi giải trí diễn ra, như là pháo hoa hay là kịch và những chiếc thuyền hàng ngày chở khách nhổ neo. Nhưng mà mình đến đây vào khoảng cuối tháng 4 và đầu tháng 5 thì cũng không có gì để chơi mấy, thế nên là đây là một chiếc view hồ Michigan cho các bạn. Sang buổi sáng ngày hôm sau thì mình sẽ đi đến tòa nhà Willis Tower, nơi là tòa nhà chọc trời cao nhất ở Chicago với 103 tầng và cao hơn 400 mét. Ở trên đó thì mình sẽ được ngắm cảnh toàn bộ thành phố Chicago và hồ Michigan. Bây giờ đây thì mình đang trên đường tìm ăn Chicago hot dog, hy vọng là nó sẽ ngon. Mình đã order một phần hot dog với sốt barbecue, một chút dưa chua và hành phi, cũng khá là ngon. Mình nhớ không nhầm thì mình hết $10 cho chiếc hot dog này. Mình đang ở trên đỉnh của tòa nhà Willis. Phía nam là ga tàu La Salle và nhà ga Amtrak, phục vụ di chuyển cho những khách đi ra và vào thành phố. Còn về phía đông của thành phố là công viên Millennium Park và hồ Michigan và một loạt những tòa nhà cao tầng trong một chiếc view rất là hoành tráng. Mình cũng có trải nghiệm được đứng trên lồng kính của tầng 103 của tòa nhà Willis. Thành thực mà nói, mình cũng đã khá sợ khi mà nghe thấy tiếng crack của lồng kính khi mà mình đứng trên. Nhưng mà sau một hồi thì mình bình tĩnh lại và thấy khung cảnh thành phố thật đẹp. Và đó cũng là địa điểm cuối cùng của mình tại Chicago. Hy vọng mình sẽ có thể quay lại thành phố này trong thời gian gần. Bây giờ mình đang ở ga Union Station để chờ xe buýt về thành phố Madison, bang Wisconsin, nơi mà một trong những người bạn hồi đại học của mình đang theo học và làm việc. Ok, bây giờ mình đang ở bến xe ở trường đại học ở Wisconsin Madison. Bây giờ mình đang chờ đứa bạn mình đến đón. Alright, this is my sort of best friend in college, Matthew Fisher. Yes, you wanna say something? I'm glad that to see Lem after so long. Oh man, it's been so long since I've seen Lem. Same, it's been so long. To the Netherlands, back here. Wow. That's why I took the best opportunity to see Matthew. And we are now going to the Guitar concert, which has one of his favorite artists from Minnesota. We have about 30 minutes. Yeah, we'll be probably there. 35 maybe, we'll see. Yeah, Okay. kind of a bummer for you to be on the bus and then now have to drive, but can't miss it. How long have you been playing? Like 10 years? Since I was in 8th grade, I think. 8th grade? Oh. So that wouldn't be quite 10. It'd be like 9. Okay. And you're still practicing? I don't play as much as I did, but yeah, of course. Damn, I practice hard only when in quarantine, but now I gave up. I don't practice as much. Yeah, now it's just super busy. Yeah, you saw my story of me playing the US anthem on Snapchat.
Oh, yeah, I remember seeing that. Yeah, how was it? Like? Yes. I always love to see Lam play. No, I it's not forgot as to. fun to play alone too. I feel like. I forgot to play that now. Because I have no roommates now, so I just play for myself. It's not as fun. Really? What about your neighbors? My neighbors. They don't care. Well, I know one of them. Like, They don't care, but right? I don't really know them. Okay. It's kind of a dingy place. I don't even know if I want to know my neighbors. Okay. We'll be there in 30 minutes. Okay, I'll close this. Never get sunburned. Love is the night. Siêu thị để mua đồ. Đổ lên nấu cho mấy đứa bạn ăn. Yes, this is the one. Hôm nay mưa gió ở Madison. Mình nhớ không nhầm thì thời tiết hôm nay khá là lạnh. Mình nhớ lại hồi còn học đại học. Nói chung là thời tiết ở vùng Midwest này khá là khắc nghiệt. Có khi có những hôm đến tận tháng 4 rồi vẫn còn tuyết rơi. Hôm nay mình nấu bữa tối cho mình và Matthew gồm có chicken curry katsu, cải thảo luộc và cơm trắng. Hy vọng là bạn ấy sẽ thích. Mình đang đi ngang qua tòa Quốc hội của bang Wisconsin. Trông kiến trúc khá là typical. Like, mình vẫn tự hỏi câu hỏi là vì sao mọi Capitol Building ở Wisconsin, ở nước Mỹ đều, các bang ở nước Mỹ đều như nhau. Đây là một vài bức hình mà mình chụp được của tòa Quốc hội. Mình vừa tìm hiểu thì đó là cấu trúc Neoclassical Architecture. Trước đây đã được rất là thịnh hành ở châu Âu và được du nhập vào Mỹ. Nói thật là ở Madison, Wisconsin thì cũng không có nhiều chỗ để đi chơi mấy. Vậy nên mình cũng chỉ chia sẻ được đến đây thôi. Và sang ngày hôm sau thì mình sẽ đi đến bang Minnesota. Trước tiên là thành phố Duluth, nơi mà một người quen mình quen ở Việt Nam cũng đã từng học trường đại học của mình, đang sinh sống và làm việc. Ngày hôm sau ở Duluth thì mình được anh chủ dẫn đi chơi ở hồ Superior, hay tiếng Việt mình còn gọi là hồ Thượng. Sau đấy thì mình cùng anh đạp xe vào trong rừng một lúc. Nói chung là ngày hôm đấy rất là vui. Vui là được. Mình gửi cho các bạn xem clip mình và anh đạp xe trong rừng. Thành phố Duluth này vì gần Canada nên là khí hậu cũng khá là khắc nghiệt. Mình tới này là đầu tháng 5 rồi mà tuyết nó vẫn còn chưa tan hết. Nói chung là đạp xe trong rừng mà tuyết tan, cảm giác gì đó rất lạ, mình chưa từng được thử bao giờ.
Sau 2 ngày nghỉ ở Duluth thì mình đang trên xe buýt đến thành phố Saint Peter, là nơi trường đại học của mình tọa lạc. Cảm xúc lúc này cũng khó diễn tả, bởi vì là cũng khá lâu rồi mình không quay lại đây và mọi thứ xung quanh mình trông thấy thật quen thuộc. Đây là căn phòng mình và mẹ mình đã ở cách đây 4 năm, và đây sẽ lại là nơi ở của mình trong 4 ngày tới ở Saint Peter. Mình vừa đi ra khỏi nhà và bây giờ mình đang trên đường đi bộ đến trường. Hy vọng là hôm nay mình sẽ surprise được một hoặc hai giáo sư khi họ đang đứng lớp. Mình không biết là họ còn nhớ mình không nữa, vì trường mình cũng khá là nhỏ ấy, nên là một lớp chỉ có tầm khoảng 10 đến 20 học sinh thôi, nên là các giáo sư có thể sẽ nhớ ra mình là ai. But let's see what happens. Đây là dorm mà mình đã từng ở khi còn là sinh viên năm nhất và my senior year. So rất nhiều kỷ niệm đẹp liên về nơi đây. Cũng thật mừng là phần lớn trong một số họ đều nhớ mình là ai. Đây là Jeff và Melissa, là hai giáo sư CS mà mình thân nhất trong khoảng thời gian mình học ở đây. Mình vừa gặp professor dạy toán và CS của mình để catch up. Và bây giờ mình đang trên đường đến quán cà phê tên là Diamond Dust Bakery để gặp các bạn mình. Đây là building Lunch Center. Building này, cái phần này thì mới được nâng cấp và xây dựng lại từ hồi năm ngoái. Chứ hồi mình ở đây thì cái phần building này nó chưa được xây dựng. Sáng ngày hôm sau thì mình tới nhà một đứa bạn ở thành phố Mankato, cách Saint Peter khoảng 20 cây số. Vì mình chưa đi xe đạp ở đây đường dài bao giờ nên là mình đã quyết định đạp xe tới đây. Và như các bạn có thể thấy là ở đây không có làn đường dành cho xe đạp, và nên là đường khá là khó đi. Nên là mình đã phải đạp xe sát vào lề đường để nhường đường cho các bác đi ô tô xe máy phía trước. Người Mỹ khá là yêu nước nên là đi khắp nơi bạn đều thấy một lá cờ Mỹ rất to treo trước cửa nhà máy hoặc là một cơ quan hoặc một tổ chức. Mình và mấy đứa bạn đang nướng burger để chuẩn bị cho chặng đua F1 sắp diễn ra. Chắc vì là đây là lần đầu tiên mà ba đứa mình sử dụng lò nướng than, nên là chúng mình không rõ là phải làm nóng than trước rồi mới bỏ đồ ăn lên, mà lại đi làm ngược lại. Nên là kết quả là không nướng chín được cái burger nào cả. Up north, basically. Yeah. Oh, okay. We brought a charcoal grill. I spent an hour fucking. These things were so raw on the fucking. And then I moved to the campfire grill with the little thing over it. Gave up. We ended up just grabbing a stick and some brats and then making food. I was so frustrated. You can close the lid, I guess. I suppose you'd have to move the. Oh well. I mean, I guess either You way, know, it's still technically needs, I guess. yeah. Maybe. Be better or worse? Because it would keep the heat. Keep the heat in, I think. Closing? Okay. I don't know. This kind of, I would say come out the side. This kind of looks dope, actually. Vape, bro. Use the vape. Yuki Tsunoda drives up P17. It's Lando Norris, who's both McLaren's around in Q1 for the first time since Brazil 2018. Nick de Vries, the lead AlphaTauri on the grid for the first time. P14 is Joe Guanyu. Lewis Hamilton going out. Let's go! Let's Last year. Then it's Hulkenberg in 12th. Alex Albon missing out on Q3 by half a tenth. Valtteri Bottas making that session for the first time this year. The big shock of qualifying. I mean, hold on. I'm so sick of this. We need the Monegasque national anthem back. Yes. Yes. Well, đó cũng là điểm dừng chân cuối cùng của mình trong chuyến đi lần này. Mình cảm thấy thật vui mừng khi được quay lại nước Mỹ sau gần 3 năm xa cách. Mình đã đi những nơi mình chưa từng đến như là Chicago hay là Madison, và ôn lại những kỷ niệm đẹp khi còn đang học đại học.
Mọi thứ ở nơi mình từng ở trông cũng thật mới mẻ, nhưng mà cũng thật quen thuộc. Và cũng thật vui khi được gặp lại mọi người và cập nhật tình hình. A few words for the friends I met. I'm really glad we got to talk and update each other. It's great to see some of you graduating and stepping into the real world, and some of you already thriving post-college. I hope we got a chance to meet next time soon, and I will support you on whichever path you chose. See you next time. Bye.